nó đấy trên đất trên lộn trên ống á, trên ống đó. Mấy nhìn chán thì chết. Rồi mới làm nửa xô đó. Mới làm một xíu nữa xô. Ngay xuống đi. Chưa thấy gì nóng chờ nó nè. Trời ơi. Trời chờ đó. Trời ơi. Lại đây cái dẫn mày quay không á. Rồi. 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 Chết cũng đẩy mẹ đó, nó lên trên đó đó. Đâu trời ơi, con hai ba con luôn. Trời ơi, rồi một ổ luôn đẩy mẹ, tôi ngồi trên chân đây quá trời luôn. Trời ơi, con ổ luôn, một ổ luôn quá trời luôn mấy ông ơi. Này chi nãy giờ tôi ngồi đây mà nó giận đủ quá cháu đứa. Thôi bắt tay đi, bắt tay đi. Trời tôi ngồi đây nãy giờ rung rinh tôi đứng chạy mà tôi không biết cái gì, không có mấy ông. Một ổ một bụng quá cháu. Ôi lũng nè. Khoan khoan dẫn thôi. Cái này dẫn thôi. Trời ơi. Một hang này có chừng băng nó chạy ra ổn nha. Cẩn. Lấy cái len đào đó không? Chứ sao? Ừ, một bọng luôn. Ôi trời, nãy giờ tôi ngồi dưới mẹ giật tôi rung rinh mà tôi tưởng không có gì không à. Trời ơi. Ôi trời. Chỗ này đâu phải chịu rồi. Chỗ này mò quờ. Ôi trời, con có lốc quá trời. À, chi nãy giờ tôi ngồi mà nó thổi tôi giật cái đít. Nè. Trời ơi. Nè. Trời này có thiệt không phải không? Có thiệt cái phải không phi đâu. Nói chết mẹ nó xịn. Trời ơi, cái gô này lại cắn luôn nè. Cái gô con nào con lấy cái này. Cái hàng này chưa bắt đâu. Biết không nói trời. Hàng chi nãy giờ cứ ngồi xuống cứ nghe ục. Cá nó chung sâu trong sao bắt thấy không? Sâu một đống cá trong á. Chết mẹ, tay. Mấy con chú? Ba con, chạy ra bốn con. Ủa cá cỡ này mà ngồi mà dưới nó tung lên là đít giật lên nè. Thôi phờ. Còn đang con cái này anh hả? Quá trời. Ôi. Quá. Làm xịn trên mê cá này. Ôi trời ơi. Cá đó nãy tôi bắt đi ra đó. Ba đâu rồi? Thiếu ba đó không sao vậy? Ba cái luôn à. Không chết không? Nhìn ký là kìa. Nhìn ký á, thằng cá là có đây có nè. Cái quá trời, xô này đổ ra đi để nó chết nè. Vậy vậy? Để nó hai lại cái xô đó. Xe đâu đủ cái dục lên xe, tăng cường xe lên coi. Xe nó không chạy đủ cái lỗ bộ nó hết nổi luôn rồi. Đủ đi ra là đạn xô, đi chơi vô rồi đi chơi ra đạn xô nữa rồi. Ông đi ghét từ đây tới chiều rồi mới bỏ hay tập dậy.
Nè, xíu đi. Sao trời. Bắt cái giò đi. Nhìn lộn ta. Đây con nữa nè.